đây đâu phải là đệ tôi quen biết, sáng sớm đã gặm xiên thần lằn nướng, một miếng cắn xuống tươi ngon, hàm lượng protein gấp nhiều lần thịt bò, nhưng một xiên nhỏ sao đủ thỏa mãn. Lại tiếp tục ra ngoài tìm đồ ăn mới, rất nhanh anh phát hiện dưới tảng đá có động tĩnh, lại gần xem thì ra là một con nhím nhỏ, làm đệ chảy cả nước miếng. Con này quá hiền lành, anh nhấc tảng đá lớn, kết thúc nỗi đau cho nó. Đây là lần đầu tiên đệ bắt được nhím. Trên đường quay về, anh luôn nghĩ cách chế biến cho ngon. Suy đi nghĩ lại quyết định làm theo kiểu gà nướng đất. Đầu tiên đào một hố đất, sau đó chất một lớp đá bên trong, đợi đá nung đỏ rực thì nhanh tay ném con nhím vào, cuối cùng phủ một lớp cỏ dại để giữ nước. Chờ 4 tiếng, hào hứng đào hố đất ra, mùi thơm ngào ngạt lan tỏa khắp không khí. Chỉ cần xoay nhẹ một cái, lông và da cùng bung ra, còn lại toàn bộ là protein hảo hạng, không chờ nổi mà ăn ngay một miếng, vị ngon bùng nổ tận óc. Vì lúc nướng có lớp vỏ bảo vệ nên thịt bên trong cực kỳ mềm dẻo, cắn nhẹ đã rời xương. Ăn no rồi làm thêm cốc nước vỉa hè 582 cho rễ cam thảo và quả mọng vào nấu cùng. Khi nước sôi đến 99 độ liền bưng lên thưởng thức. Nước trong, vị ngọt cam thảo và chua của quả mọng, ba hương vị hòa quyện thật kỳ diệu. Uống vào bụng ấm áp, thoải mái vô cùng. Nghỉ ngơi một lát, xỏ đôi dép rách từ hôm qua, tiếp tục tìm đồ ăn xế hôm nay. Không lâu sau may mắn phát hiện một cái hang nhỏ, lập tức đoán chắc bên trong có loài gặm nhấm nhỏ, mà còn có tới 3 cái hang như vậy, tối nay chắc chắn có bữa tiệc lớn. Xét thấy 3 cái hang có thể thông với nhau, anh liền nghĩ kế chặn 2 cửa hang, rồi đốt lửa ở cửa hang còn lại, muốn hun ngạt mấy con vật bên trong. Đợi khoảng 1 tiếng đồng hồ, đệ phấn khích vung gậy lục soát hang. Nhưng sau khi đào cả 3 hang xong, anh lập tức ngẩn người, bận rộn cả nửa ngày mà bên trong chẳng có gì, thất vọng ngồi phịch xuống tảng đá, ngồi một lúc lâu mới gượng dậy. Trên đường về phát hiện vài khúc xương lạc đà, tưởng rằng bên trong có tủy, nào ngờ đập ra thì lại thất vọng. Tủy đã bị mặt trời hong khô rồi, liên tiếp 2 lần thất bại. Trong lòng đệ như có vạn con lạc đà chạy qua, không cam lòng quay lại con đường, tìm thấy thêm 3 nhóm hang nhỏ khác. Đàn ông thì phải chiến đấu, ngã ở đâu thì đứng dậy ở đó. Anh lại chặn 2 cửa hang trước, rồi nhóm lửa hun khói, đợi thêm 1 tiếng nữa rồi mở hộp. Bất ngờ khi đào hang tâm trạng cực kỳ thấp thỏm, cho đến khi ngón tay chạm vào vật mềm mềm, biểu cảm căng thẳng cuối cùng cũng thay đổi, là một chú Jerry nhỏ. Cửa hang thứ 2 lại thêm một con, tiếp theo là con thứ 3. Đệ mừng rỡ phát điên lên, vội vàng quay về trại để chế biến. Đợi khi đá trong hố đã nung đỏ, liền cho mấy chú Jerry vào. 2 tiếng sau Jerry nướng than ra lò, vừa thơm vừa giòn, anh vừa ăn vừa sáng mắt lên. Giải quyết xong chuyện ăn uống, đệ bắt đầu chú ý chống nắng. Ở đây có nhiều loại đá chứa khoáng chất cao, anh nhổ nước bọt rồi mài thành bột, thoa đều lên trán và cơ thể. Chỉ số chống nắng lên đến 20, do buổi chiều thời tiết quá nóng. Anh cởi bỏ chiếc quần đùi, biến thành thần ánh sáng đi tìm món tráng miệng. Loại xương rồng thân cây này sống chừng 200 năm, trên đó mọc đầy quả ăn được, nhưng chúng mọc quá cao, không thể hái bằng tay không. Đành kiếm một cành cây dài ở gần đó, đầu cành buộc thêm chạc chữ Y là có thể thoải mái hái quả. Một quả rơi xuống đất, anh lập tức bỏ vào miệng nếm thử. Món quà từ thiên nhiên, chua chua ngọt ngọt, buổi sáng ăn nhiều thịt quá, đúng lúc để giải ngấy. Trong nửa tiếng tiếp theo, anh hái sạch hết quả trên cây xương rồng, bụng không chứa nổi nữa, liền gói chúng lại, đặt lên đá phơi thành trái cây khô. Rất nhanh trời dần tối. Nghỉ ngơi một đêm rồi tiếp tục bận rộn vì protein. Hôm nay không ăn Jerry, đổi sang món khác. Anh đặt bẫy ở 5 chỗ đã chọn. Nếu có con gì muốn lấy quả xương rồng, sẽ chạm vào cành cây, làm cho cành lớn bật lên, khiến tảng đá rơi xuống. Bẫy còn mồi như quả khô mà cầm cự cả ngày. Sáng sớm hôm sau, đệ không chờ nổi chạy đi kiểm tra bẫy. Mấy cái bẫy đầu đều trống rỗng, đến cái cuối cùng thì lòng anh cũng lo lắng. Cho đến khi lật tảng đá lên thấy một con trồn hôi nằm bên trong, anh mới bật cười khanh khách. Trái tim run lên, tay run rẩy, hấp tấp nhanh chóng mang về, xách cơm hộp trở lại trại. Xử lý xong nguyên liệu, anh cho ngay lên lửa nướng. Trong lúc chờ đợi lại đi tìm thêm rau phụ, hái ít đậu từ trên cây, tìm được một phiến đá lõm, bắt đầu chế độ máy vĩnh cửu, đập liên tục 15 phút. Đậu và vỏ tách ra hoàn hảo, thêm chút nước vào bột đậu, liền có một khối tinh bột chất lượng. Bắt chước cách làm nổi tiếng xưa, nặn bột đậu thành từng viên nhỏ, rồi gói trái cây khô vào bên trong. Quay lại trại, vùi chúng vào đống lửa nướng chín. 2 tiếng sau, bữa tiệc hoang dã cháy xém bên ngoài, mỡ chảy bóng loáng khắp thân. Anh bẻ ra cắn một miếng lớn, ngoài giòn trong mềm, không biết ngon gấp bao lần thịt bò. Thử thêm chiếc bánh quả xương rồng, chua chua ngọt ngọt, vỏ mỏng thịt dày, chất lượng cuộc sống đúng là quá đỉnh. Nhịn đói mấy ngày liền, cuối cùng đệ tử cũng được ăn. Ổi chín mềm còn hơn cả thịt bò, ngon dẻo khiến anh lộ ra vẻ mặt hạnh phúc. Nhưng trái cây chỉ bổ sung vitamin C, trong sinh tồn hoang dã, protein mới là quan trọng. Trên đường tìm kiếm, anh nghe thấy tiếng cười quen thuộc, ngẩng đầu nhìn thì ra là bầy khỉ hú. Chúng không chỉ nhanh mà còn leo cao, nên không định coi chúng là mục tiêu săn. Đi tiếp được vài bước, phát hiện dưới đất có thứ hay ho, một con heo sói đuôi đỏ Mexico chính hiệu, nhặt cây gậy nhỏ bên cạnh đập xuống. Có ngay bữa tiệc protein đầu tiên trong ngày. Nghe nói loài này phải nướng giòn mới ngon, để lập tức quay về trại, đặt con vật ở rìa ngọn lửa để nướng. Chưa đến 5 phút, lông đỏ đã cháy thành than đen. Bẻ thử một cái chân, thịt ít nhưng cắn giòn dụ. Miếng cuối cùng là bụng, hít một hơi rồi nếm phần tinh túy, một miếng cắn giòn thơm, tràn đầy vị ngon bùng nổ đến tận óc. Nhưng một con heo sói bé tí đâu đủ no. Anh liền hướng mắt đến hồ nước gần đó, trong nước có rất nhiều cá béo ngon, nếu bắt được một con thì ngày mai khỏi lo thiếu protein. Có mục tiêu rồi, anh định làm một cái bè gỗ, ra ngoài tìm nguyên liệu. Vô tình gặp một hang chuột Jerry, dù nhỏ thì vẫn là thịt. Anh đặt ngay bẫy thòng lọng ở cửa hang,
Bữa tối hôm nay trông cậy vào đó để chuẩn bị cho bữa cá ngày mai. Anh tìm được hơn chục khúc gỗ khô gần đó, dùng dây mây buộc chúng lại với nhau, rồi đặt một tấm ván ở giữa làm chỗ ngồi. Nhanh chóng, chiếc bè đánh cá đơn giản đã hoàn thành. Sau một ngày bận rộn, Đệ định thưởng cho mình một lần tắm rừng. Bị thác nước suối núi dội xuống 98 lần, cảm giác như kinh mạch toàn thân được khai thông, hình xăm trên người tràn đầy sức mạnh. Tận hưởng xong trận tắm suối sảng khoái này, mặt trời cũng vừa lặn, lúc này mới nhớ ra cái bẫy thòng lọng buổi chiều, không ngờ thật sự bắt được một con chuột nhỏ. Vì con quá bé, mổ bụng cũng phí công, trực tiếp xiên que đem nướng trên lửa. Đợi 10 phút, một bữa tối cháy xém bên ngoài, mềm bên trong, không kịp thưởng thức kỹ. Vài ba miếng đã ăn hết sạch. Sáng sớm hôm sau, Đệ dậy chế tạo cây lau cá, nhưng chưa kịp xuống nước thì thấy một con cá sấu trong hồ. Nghĩ đi nghĩ lại vẫn thấy protein quan trọng hơn. Cứng đầu như anh vẫn trèo cái bè gỗ rách nát ra hồ. Đến giữa hồ, anh đứng dậy, cầm lao cá mở chế độ săn bắt. Thấy bóng cá lớn liền lập tức phóng lao. Không ngờ lần đầu hụt, lần hai cũng thất bại. Bận rộn cả buổi sáng, kết quả vẫn tay trắng. Nghĩ kỹ lại thấy vấn đề là ở vũ khí, thế là quyết định dùng dây mây đan cái lồng cá. Bận rộn nửa tiếng, cuối cùng công cụ mới cũng xong, nhưng muốn cá mắc lưới thì phải có mồi nhử. Anh đào một tổ mối gần đó, rồi tự tin trèo ra giữa hồ, thả tổ mối vào trong lồng cá rồi dìm xuống nước. Rất nhanh, nhiều cá nhỏ bơi đến ăn mối, nhưng Đệ muốn bắt con to, liên tục đổi chỗ để dụ cá lớn. Đợi suốt 2 tiếng vẫn chẳng được gì. Đang định bỏ cuộc thì một con cá trê béo bơi tới, vừa chui vào lồng ăn mối liền kéo lưới lên. Nhìn con cá này chắc phải 3 cân, anh vui mừng bật cười. Vì không có dao, anh lên bờ làm tạm cây kim gỗ để mổ bụng, không ngờ ra bụng cá trê quá dài, kim gỗ gãy luôn mà bụng cá vẫn chẳng rách. Tức giận, Đệ bắt đầu cắn xé điên cuồng, kết quả cũng vô ích. Đúng lúc này, anh chú ý đến khúc xương sống trên người mình, quyết định lấy gậy ông đập lưng ông, quả nhiên còn hiệu quả hơn cả que gỗ. Rửa sạch bên bờ sông xong, anh vội vàng mang món quà của thiên nhiên ném lên đống lửa để nướng. Rất nhanh, một bữa ăn thơm ngon hấp dẫn đã ra lò, nhưng cá trê chỉ đủ ăn một bữa. Hôm sau lười biếng đi đào ít đại hoàng gần đó, thứ này ăn sống chẳng khác gì cà rốt để lâu. Đệ định mang về nướng ăn thử, không ngờ nướng chín lại đắng ngắt khó chịu, và chưa đầy 1 tiếng sau, bụng dưới đã quặn đau dữ dội. Đi vệ sinh mấy lần vẫn không dễ chịu hơn. Tiêu chảy thì còn là chuyện nhỏ, đáng sợ hơn là phát hiện phân gấu còn mới. Đang lo lắng thì phía trước vang lên tiếng kêu lạ. Nhìn kỹ mới thấy là một con nai con nhóc đáng ghét này suýt dọa anh sợ chết khiếp. Để trừng phạt con này, anh quyết định bày một bữa tiệc bẫy. Tìm được lối mòn nó thường qua lại, dùng cây nhỏ và dây thòng lọng chế thành cái bẫy lò xo, chỉ cần dẫm vào sẽ bị trói chặt ngay. Trong lúc chờ bữa tiệc protein, anh bắt vài con châu chấu lót dạ. Đừng xem thường thứ nhỏ bé này, hàm lượng protein gấp mấy lần thịt bò. Nướng chín châu chấu vừa thơm vừa giòn, đặc biệt bụng nó lại dẻo mềm. Sau khi bổ sung ít protein, Đệ này ý định muốn uống một tách trà nóng, cắt một mảnh vỏ cây vân sơn, gấp 4 góc lại rồi cố định bằng que gỗ, sau đó dùng nhựa cây trộn than vụn, chám vào khe hở, thế là có được vật chứa nước chắc chắn, lại bền như đá. Múc ít nước suối vào trong, vì sợ đun lửa làm cháy vỏ cây, anh thả đá nung đỏ vào trong để đun nước. Khi nước đạt 80 đến 90 độ thì bỏ cỏ, chẳng mấy chốc có ngay bát trà nóng hổi. Uống thử một ngụm, hương vị rất chuẩn. Nghỉ ngơi một đêm, hôm sau đi kiểm tra bẫy, từ xa đã thấy có động tĩnh. Quả nhiên bắt được một món protein. Sau 3 năm đi rừng, ngay cả bản thân anh cũng thấy khó tiêu, vàng kéo chiến lợi phẩm về. Trước khi ăn đại tiệc phải tắm rửa sạch sẽ, ra suối nghiền vụn than củi, dùng cành cây chấm bột than để chà răng, bôi đều lên răng. Kem đánh răng than củi tự nhiên hiệu quả rất tốt. Nghĩ đến mùi tanh có thể thu hút gấu, anh đành tìm chỗ xa trại để xử lý. Lần này dụng cụ cắt là mảnh đá thạch anh sắc bén, rạch một đường nhỏ, nhanh chóng lột áo khoác của con vật nhỏ, chia thành nhiều phần theo từng bộ phận. Trong lúc làm thành khóa, nướng tạm chút tim gan ăn cho đỡ thèm, dù hơi cháy nhưng vẫn thơm lừng. Cắn một miếng ngon hơn châu chấu nhiều. Phần xương thịt còn lại khó bảo quản, anh định làm một lò nướng ẩm. Trước tiên đào một hố trên đất, đá xếp đầy dưới đáy, rồi đốt lửa nung nóng, đốt suốt 2 tiếng đồng hồ, cho chỗ thịt còn lại vào trong để giữ nước không thoát ra. Phủ thêm một lớp lá cây lên trên, cuối cùng lấp đất lại, om trong 3 tiếng. Trong lúc chờ đợi, Đệ bắt đầu xử lý tấm da, cố định nó lên khung gỗ hình tam giác để tạo dáng. Tiếp theo là quá trình phơi khô dài đằng đẵng. 3 tiếng sau, mùi thịt thơm nức lan tỏa. Anh vội vàng đào hố ra, lấy miếng đùi hảo hạng đầu tiên, cảm giác sung sướng khiến anh như bay lên. Thịt chín vừa đúng lửa, bên ngoài giòn, về khoản nấu nướng hiếm ai sánh bằng. Nhưng ăn xong chợt thấy trời khác lạ, có vẻ tối nay sẽ có bão lớn, phải tranh thủ sửa mái nhà. Không ngờ làm được nửa chừng, mưa ào ào trút xuống, đành co ro bên đống lửa, canh chừng không để lửa tắt. Cơn mưa kéo dài tới nửa đêm mới dứt, sáng ra vạn vật hồi sinh. Nắng trưa cũng làm da nai khô cong, Đệ ung dung ngồi dưới nắng cạo sạch da. Khi đã gọt sạch thịt vụn, anh hớn hở mặc thử lên người. Lúc này khí chất quý tộc bộ lạc Nguyên Thủy hiện rõ, vừa ngầu vừa ấm, quả là tuyệt vời. Hôm nay là ngày cuối cùng anh ở trong rừng, anh quyết định kiếm thêm chút đồ ăn làm bữa tối thịnh soạn. Trước tiên hái một dàn Việt quất dại trên sườn núi, rồi gom thêm ít rau chua, chuẩn bị nguyên liệu xong xuôi. Tiếp theo phải làm vài cây nến, nhét cành cây vào trong vỏ cây cuộn tròn, chính là loại nến nguyên thủy nhất. Chiều tối, Đệ đốt nến, mặc áo da nai, xem thử bữa tối hôm nay có gì. Nước sốt Việt quất chua, salad rau và đùi cừu còn thừa từ hôm qua. Trên đùi cừu phết thêm một lớp sốt Việt quất dày. Cuộc sống luôn cần chút nghi thức, Đệ thong thả tận hưởng bữa tối lãng mạn dưới ánh nến cuối cùng trong rừng. Lần này anh thật có lộc ăn, nhặt được một con rùa trăm tuổi.
ném thẳng nó vào đống lửa nướng than. Kiên nhẫn chờ đợi 3 tiếng, cả trại ngập tràn mùi thịt nướng. Lấy con rùa ra, khẽ gõ vỡ lớp mai, liền có ngay một đống thịt nướng nặng trịch. Nếm một miếng, vừa thơm vừa mềm, vị ngon bùng nổ tận óc. Mỗi miếng đều khiêu khích vị giác của anh, ăn liền một lèo sạch trơn. Xong xuôi, Đệ hớn hở bưng cái mai rùa còn lại đi múc nước, rồi tìm được một loại cây của người chăn cừu. Nghe nói rễ của nó còn đậm hơn cả cà phê, khiến Đệ háo hức muốn thử ngay. Thả hòn đá nóng 99 độ vào mai rùa, nấu chừng 3 giây, liền có một cốc cà phê đen nóng hổi, mùi vị đậm đà, thơm ngấy. Một ngụm tỉnh táo ngay, uống 2 ngụm thì chẳng thấy mệt, nhờ cà phê tiếp sức. Đêm đó Đệ trằn trọc không ngủ nổi, mơ màng cảm giác có gì đó gọi mình tỉnh dậy, nhìn lên thấy trên cây có con khỉ định tranh địa bàn. Anh đầu chọc không nể nang, gầm lên một tiếng, con khỉ sợ hãi, lập tức im bặt. Lúc này mới biết ai mới là vua thật sự của rừng, thậm chí lúc bỏ chạy, còn vứt cả đồ ăn xuống, tặng không cho Đệ một món hời. Mấy quả măng cụt chua ngọt, ngon tuyệt, nhưng một ngày thiếu protein thì chưa trọn vẹn. Anh vội vàng lên đường tìm đồ ăn, nào ngờ vừa bước khỏi trại đã bị chơi xỏ. Thứ này trông giống như cỏ dại, thực chất lại là gai nhọn màu xanh. Cơn đau thấu xương khiến một kẻ phóng khoáng, yêu tự do như Đệ cũng phải thận trọng hơn. Anh định gom vật liệu quanh đó để làm một đôi giày, bẻ một đoạn lá cọ làm đế, dùng đá khoan lỗ trên đó, luồn vỏ cây qua buộc chặt, mất 2 tiếng mới làm xong một đôi giày giã sinh. Mặc dù có trang bị mới, đi trên gai nhọn cũng như đất bằng, nhưng sau một ngày tìm kiếm vẫn trắng tay. Sáng hôm sau tỉnh dậy, phát hiện con khỉ hôm qua lại đến chiếm lãnh địa. Nhe răng trợn mắt, nhưng Đệ đã lười chẳng buồn để ý, vì hôm nay nhiệm vụ là dựng chỗ trú ẩn. Kéo một cây gỗ mục cày vào nhánh cây chạc ba, rồi lấy lá cọ tươi đan chéo phủ lên khung gỗ, thế là có ngay một mái che đơn giản để bảo vệ đống lửa khỏi cơn mưa bất chợt. Anh còn dựng thêm một dàn tre phía trên. Sau đó Đệ lại bắt tay làm thủ công, dùng vỏ cây chế mấy cái thòng lọng bắt protein, nhưng chưa bận rộn được bao lâu, con khỉ trên cây lại nghịch ngợm, lần này khiến anh không chịu nổi, người và khỉ cãi nhau om sòm. Khung cảnh cực kỳ buồn cười. Cuối cùng con khỉ thua thế, bỏ chạy mất dạng. Người thắng là Đệ thì vui vẻ hẳn, rất nhanh đã làm xong đủ loại thòng lọng. Xem ra lần này anh muốn săn đêm xuống, sấm chớp ầm ầm khó ngủ, nhưng vẫn cầm cự qua đêm nhờ chỗ trú tạm bợ. Hôm nay đã nhịn đói liền 6 bữa, nhất định phải thể hiện bản lĩnh. Trên đường phát hiện một đôi chân linh dương, theo nguyên tắc mọi thứ đều tận dụng. Anh định giữ lại làm tăm xỉa răng. Sau khi tìm được dấu vết chim rừng gần đó, anh bắt đầu bày đặt bẫy thòng lọng, dùng cành cây làm khung lò xo, cắm một vòng cành nhỏ xung quanh đất, đặt quả mọng làm mồi nhử ở cơ quan kích hoạt giữa bẫy. Chỉ cần có con mồi ăn mồi nhử thì sẽ bị siết chặt để tăng khả năng thành công. Anh đã đặt tổng cộng 3 cái bẫy như vậy. Thấy mặt trời sắp lặn, đành quay về trại nghỉ một đêm. Lần sau đi ra, bước chân của Đệ đã loạng choạng. Trên đường đi kiểm tra bẫy, may mắn gặp được một con chuột béo tròn. Nếu là trước kia, anh đã dễ dàng bắt gọn nó trong nháy mắt, nhưng mấy ngày không nạp protein, anh đuối sức, chỉ còn biết nhặt trái cây sót lại mà ăn. Không ngờ rằng bên trong còn có một con sâu đầy protein. Đệ lập tức cắn một miếng, không chỉ bổ sung vitamin mà còn thêm protein, nhưng lượng đó chẳng thấm vào đâu. Anh định uống thật nhiều nước để tạm xua bớt cơn đói. Bất chợt một âm thanh lạ thu hút sự chú ý của Đệ. Đứng dậy nhìn kỹ, mới phát hiện một khu vực trong sông có vô số cá đang quẫy nước. Lo trong nước có cá sấu nên không dám xuống bắt. Khi đàn cá dần bơi đi xa, cảm giác đó còn khó chịu hơn cả bị bỏ đói. Mang tâm trạng nặng nề, anh ngồi lại trong trại một lúc, sau đó đi kiểm tra bẫy, tưởng rằng lần này sẽ thu hoạch lớn. Ai ngờ chẳng thấy nổi một sợi lông chim. Không những thế, đôi giày sau mấy ngày đi bộ dài cũng tuyên bố nghỉ việc, đành quay về trại sửa giày. Trong nửa tiếng đó, anh chợt hiểu rằng không thể cứ đi cùng một lối. Lần ra ngoài tiếp theo, khôn ngoan chọn hướng ngược lại để tìm thức ăn. Quả nhiên phát hiện ra một tổ ong, nhưng không muốn bị đánh sưng mặt heo như Bear Grylls, anh phải nghĩ cách lấy mật an toàn nên quay về trại chuẩn bị dụng cụ trước. Ai ngờ chưa kịp ngồi xuống, ngoảnh lại đã thấy một con hà mã to tướng. Sợ quá, anh vội trèo tót lên cây để tránh. Lần đầu gặp tình huống như thế này, Đệ sợ đến mức không dám thở mạnh. Sau khi hà mã đi một vòng quanh đó không tìm thấy thức ăn nên rời đi, ngồi chờ thêm một lúc trên cây mới dám xuống đất. Bình tĩnh lại khá lâu, anh mới chuẩn bị dụng cụ để xua đuổi ong. Trước tiên lấy tấm vải lau máy quay trùm lên đầu, tránh bị ong đốt. Sau đó thu nhặt ít mồi lửa để hun khói, tin rằng như vậy có thể lấy được mật ong. Tim hồi hộp, tay run rẩy, đến nơi lập tức nhóm lửa. Chờ khói phủ kín tổ ong, làm bọn ong bên trong yên tĩnh lại. Anh vội vàng đội mũ trùm đầu, mạnh dạn cướp lấy một tảng mật đen kịt. Thứ này để quá lâu, ăn như nhai sáp, may mà giàu dinh dưỡng, vài miếng vào bụng, cơ thể nhanh chóng tràn đầy sức mạnh. Trên đường quay về, Đệ may mắn bất ngờ nhặt được quả hạch do sóc đánh rơi. Cắn một miếng, toàn là protein và chất béo hảo hạng. Anh cười khoái chí thành tiếng. Nhưng chút đồ ăn đó đi vài bước đã tiêu hết. Đệ bắt đầu nghĩ đến con sông. Vừa thấy có con cá lớn đập nước một cái, anh liền phấn khích làm bẫy bắt cá, dự định dùng mối làm mồi nhử, dẫn cá vào bẫy để bắt. Chẳng mấy chốc bẫy đã hoàn thành. Nhân lúc còn sáng, hái thêm trái cây làm bữa tối. Sáng hôm sau, Đệ hào hứng chạy đi xem bẫy có trúng con to nào không. Kết quả chẳng thu hoạch được gì. Lại qua thêm một đêm, sáng ra anh đói đến hoa mắt chóng mặt, nói năng cũng lắp bắp. Cứ thế không biết bao lâu, nếu còn không tìm ra protein, anh sẽ chết đói ở đây. Anh quyết định liều lĩnh lên đường. Không ngờ lại lạc vào vương quốc động vật hoang dã, những con vật khổng lồ trước mắt khiến Đệ lập tức tỉnh táo hẳn. Anh rón rén rút lui, không ngờ rẽ qua bên lại thấy 2 con voi trưởng thành, bụng đói rỗng, gan cũng teo lại. Anh quyết định lặng lẽ bò ra khỏi bụi cỏ. Anh vòng rất xa để kiểm tra bẫy bắt chim, nhưng vẫn tay trắng trở về, chỉ còn biết trông chờ vào bẫy cá.
Một tiếng hét phấn khích vang lên, anh tóm được một con cá trê lớn đang tìm đường thoát, nhưng vui vỡ òa, nước mắt như muốn trào ra khóe miệng. Sau 8 ngày nhịn đói 24 bữa, cuối cùng anh cũng có bữa tiệc giàu đạm. Xử xong một con liền chạy đi xem bẫy thứ hai, lại thêm một con cá trê béo ú. Niềm vui lúc này không thể diễn tả bằng lời. Trọng lượng nặng trĩu ít nhất cũng 5 cân. Vài ngày qua đói khát khiến đệ sợ hãi, anh thận trọng quyết định tối nay chỉ ăn một con còn lại sẽ sấy khô để dự trữ. Cá nướng chín, anh cắn một miếng thật to, đúng là hương vị quen thuộc này. Giây phút ấy, tay ôm cá trê béo ú, anh chính là người hạnh phúc nhất thế gian. Người ta vẫn nói theo đệ 3 ngày thì đói 9 bữa, nhưng hôm nay vừa mở màn anh đã gặp may, nguyên cả ổ xương rồng lê gai bóc vỏ ăn ngay tại chỗ, chua chua ngọt ngọt, vị chẳng khác kiwi. Đệ vừa ăn vừa lẩm bẩm, là xương rồng lạc lối hay kiwi phản bội đây? Dù ổ xương rồng này ăn cũng no bụng, nhưng anh vẫn nhớ nhung bữa tiệc giàu đạm. Để thực hiện mong muốn, anh tìm được một loại cỏ giống linh dương thảo, loại này rất dẻo dai, phơi khô chính là nguyên liệu tuyệt vời để bệnh thòng lọng, làm nụng nửa ngày cũng thu được một nắm lớn. Nhưng vì đầu đệ ít tóc hơn người khác nên nắng chiếu nóng rát như bốc khói, anh hoảng quá vội nhảy xuống ao cho mát. Tắm xong tinh thần phấn chấn, đang ngẫm nghĩ đời đẹp biết bao, thì ngoảnh lại thấy một con cá trê quẫy mạnh, protein ngay trước mắt, sao có thể làm ngơ. Nhưng đệ là người có kế hoạch. Nhiệm vụ đầu tiên anh đặt ra là bắt chim, còn bắt cá được xếp thứ hai. Về trại, anh bắt đầu lao động hăng say, đập lá đã hái thành sợi nhỏ, rồi trải lên đá để phơi khô. Trong lúc chờ đợi, anh bắt đầu tính toán kế hoạch bắt cá. Một phần ao khá nông, chỉ cần dựng 2 bức tường dưới nước, cá nào bơi nhầm vào sẽ dễ dàng bị tóm gọn. Nghĩ xong, đệ liền bắt tay làm ngay. Anh tìm nhiều khúc gỗ bao quanh vùng nước nông, ở giữa chừa lại một khe nhỏ cho cá lọt vào. Xong việc thì lá cũng đã khô, anh bắt đầu đan bằng thủ công, nhanh chóng hoàn thành một cái thòng lọng. Cá bơi, chim bay, anh đều muốn bắt. Dùng cành cây làm cơ chế bật lò xo, anh nhanh chóng bố trí hơn chục cái bẫy, rồi tìm thức ăn mà chim ở đây thích, rắc vào giữa bẫy để làm mồi nhử. Nếu không có gì bất ngờ, ngày mai sẽ là mùa thu hoạch. Khi trời dần tối, một ngày bận rộn, đệ leo lên cây, chuẩn bị tận hưởng giấc mơ đẹp. Sáng sớm, tia nắng đầu tiên chiếu xuống, anh vội dậy đi kiểm tra bẫy chim. Từ xa anh đã mỉm cười đắc ý. Ống kính liếc qua, ôi chao, quả nhiên có một con chim ngốc xa bẫy, nhưng chút đạm này anh chưa thỏa mãn, liền chạy đi xem bẫy cá. Phải nói vận may của đệ thật sự bùng nổ, mấy con cá rô phi dại dột đã chui vào bẫy. Hãy nhớ kỹ nụ cười hạnh phúc này, vì lúc này anh chưa biết mình đã xài hết vận may phía sau. Có nguyên liệu rồi thì phải chế biến bữa ngon. Đầu tiên vặt sạch lông con chim ngốc, rồi nướng cùng cá trên đống lửa. Đợi trời sập tối hẳn, bữa tiệc thịnh soạn đã sẵn sàng. Ăn thử một con rô phi trước, xương nhiều thịt ít, cắn một miếng giòn rụm, vị ngon lan thẳng lên đỉnh đầu, lượng đạm chẳng kém gì thịt bò. Sáng hôm sau tỉnh dậy, đệ vẫn còn đắm chìm trong niềm vui hôm qua. Quay đầu lại thấy 2 con lợn rừng béo múp, vui sướng đến nỗi đi cũng lâng lâng. Anh nghĩ cuộc sống hạnh phúc sắp tới rồi, lặng lẽ bám theo 2 con lợn, mong một mẻ tóm gọn. Không ngờ 2 chân không địch nổi 4 bánh, không chỉ để mất dấu mà còn gặp phải một con linh dương chết thối. Quan sát thấy bụng đã có dấu vết bị gặm, đệ chợt nảy ý định giấu máy quay bên cạnh, muốn xem loài thú nào sẽ đến ăn. Trên đường quay về, anh nhìn thấy cọc sắt phân ranh giới, trên đó có dây thép, đúng là vật liệu bẫy heo rừng. Anh lấy chỗ ít mang theo phòng thân, rồi vừa hát vừa đi kiểm tra bẫy chim. Anh ngờ hôm nay chẳng có lấy một sợi lông, đành rẽ sang bờ ao. Cá to không có, chỉ có 2 con rô phi nhỏ, ném vào lửa nướng sơ. Thế là lại có một bữa đơn giản. Thời gian dần trôi qua, đệ mơ tưởng đến cuộc sống hạnh phúc, đã không còn thỏa mãn với cá rô phi nữa. Anh thèm được ăn thịt ba chỉ ngon lành. Sáng sớm việc đầu tiên là thu lại máy quay. Anh ngờ không xem thì thôi, xem xong mới thấy có một con linh cẩu đến ăn. Đến khi thấy heo rừng xuất hiện, miệng đệ cười ngoác tận mang tai, lập tức mang dụng cụ lên đường. Hôm nay chỉ có một việc là bày bẫy heo rừng, dùng gỗ và dây thép vây quanh 3 phía chỗ xác chết, chỉ chừa lại một khe có bẫy. Một khi heo rừng lọt, anh sẽ có thịt nướng ăn. Làm xong thì trời cũng đã tối. Tuy hôm nay không được ăn rô phi có chút buồn, nhưng nghĩ đến mai có bữa đại tiệc đạm, đệ phấn khích đến mất ngủ. Sáng ra anh sợ heo rừng quá nặng khó vác, còn cẩn thận mang theo cả đòn gánh, nhưng gần tới bẫy thì thấy có gì đó bất ổn. Sao lại yên ắng đến vậy? Nhìn kỹ mới phát hiện cái bẫy dày công làm ra vẫn y nguyên. Anh gượng gạo nhếch miệng cười, có lẽ hôm nay lại phải quay về nghề cũ, ăn cá rô phi. Không ngờ một tin xấu khác lại ập đến. Hạn hán kéo dài khiến mực nước tụt xuống, bẫy cá cũng mất tác dụng. Đến nước này đệ không định làm lại, mà chỉ tự an ủi mình. Tuy mất hạt mè nhưng vẫn còn quả dưa hấu, chỉ cần bắt được heo rừng, mọi vấn đề đều sẽ được giải quyết. Thế là suốt 2 ngày sau, anh dựng bẫy ở 5 nơi thích hợp. Giờ thì toàn bộ hy vọng đều đặt hết vào heo rừng, nhưng khi đi kiểm tra, mấy cái bẫy đầu vẫn chẳng có gì. Cái cuối cùng tuy có động tĩnh, đáng tiếc lại không bắt được heo rừng, khiến đệ ngay lập tức rơi vào tuyệt vọng. Vì muốn sống cuộc đời hạnh phúc, anh bận rộn mấy ngày liền mà vẫn tay trắng. Nếu tập trung bắt cá, giờ ít nhất cũng no bụng. Anh thở dài, quả nhiên con người không thể quá tham. Nghĩ thông suốt rồi, anh quyết định không cố chấp với heo rừng nữa, mà tính đi xa hơn một chút để săn tìm. Ai ngờ chưa kịp kiếm được đồ ăn thì đã xâm vào lãnh địa thú hoang. Trước mặt là một đàn trâu đen xì, sợ quá anh vội vòng đường khác. Đến khi tới nơi an toàn mới dám quan sát xung quanh. Không ngờ rằng anh lại thấy được heo rừng hằng mong nhớ, nhưng đã nhiều ngày thiếu chất, cơ thể đói là yếu ớt như gà con. Nếu là lúc sung sức, chắc chắn đã lao vào cho chúng biết tay. Giờ thì việc cấp bách là giải quyết cái ăn. Trên đường nhặt được khúc xương hươu cao cổ, anh liền đập vỡ bằng đá,
những mảnh vỡ thành công cụ đào bới khá tốt, sau đó bắt đầu tìm thức ăn khắp nơi. Loại cây nhỏ bé này có củ rất đầy đặn, trông khá giống khoai tây, nhưng điều khiến đệ bất ngờ là đất ở đây cứng vô cùng, vất vả nửa tiếng mà đào được củ còn nhỏ hơn cái mũi. Nằm vật ra đất than thở, nhưng nghĩ thôi có còn hơn không, anh lại gượng dậy đào tiếp. Cố một hơi cũng thu được 6 củ, cuối cùng ước tính vẫn lỗ mấy trăm calo. Anh nhóm lửa nướng ngay tại chỗ. Chẳng bao lâu khoai nướng thơm lừng ra lò, cắn một miếng, vỏ giòn, ruột mềm dẻo, hương vị thật sự chuẩn. Tuy không bằng thịt ba chỉ béo ngậy, nhưng giữa hoang dã thế này đã là cao lương mỹ vị, nhịn đói bao ngày. Cuối cùng để cũng được bữa no nê. Bên bờ biển anh phát hiện một ổ nhím biển, con nào cũng to bằng nắm tay. Anh vội cầm lấy một con, dùng đá đập gãy gai nhọn bên ngoài, rồi mở ra thưởng thức. Nhím biển sashimi tươi ngon, phần màu cam chính là tuyến sinh dục, chứa rất nhiều đạm. Anh lấy một ít nếm thử, vị chân mềm, thịt bò cũng khó sánh. Ăn lương bụng rồi đệ lại tiếp tục khám phá. Không ngờ vận may liên tiếp kéo đến, đầu tiên là nhặt được một quả dừa lớn, sau đó lại phát hiện mấy cây đu đủ sai chĩu quả. Anh háo hức hái một quả nhỏ để ăn thử, cắn một cái giòn rụm, vị đắng xộc thẳng lên óc. Ngửi kỹ còn có mùi như nước rửa tay, nhưng để bổ sung vitamin, đành cắn răng tiếp tục thử thách bản thân. Mới ăn thêm miếng nhỏ, lưỡi của đệ liền chịu đòn chí mạng. Sợ quá anh vội ném đu đủ đi, rồi ôm quả dừa đập vào đá, lấy nước dừa ngọt rửa bớt vị đắng trong miệng. Nhưng niềm vui chỉ thoáng qua, đệ chợt nhận ra anh đã uống cạn số nước ngọt cuối cùng, mà giờ lại đang mùa khô, không có nước thì khó lòng sinh tồn. Thế nên anh hướng ánh mắt sang khu rừng ngập mặn bên kia hồ. Có cây nghĩa là có nước ngọt. Đây có lẽ là cơ hội cuối cùng. Gã đầu chọc này là người hành động cực nhanh. Anh tính làm một chiếc bè để qua đó, lập kế hoạch xong liền bắt tay vào làm. Trước hết tìm một cây tre dài hơn chục mét, do không có công cụ cắt nên chỉ còn cách ném vào lửa để đốt. Sau đó bẻ thủ công thành 3 đoạn nhỏ. Còn dây buộc tre thì chọn loại dây leo tự nhiên, buộc chặt khung cho chắc chắn. Cuối cùng phủ một tấm lưới đánh cá lên, để tăng độ nổi lại buộc thêm vài miếng xốp. Rất nhanh một chiếc bè gọn gàng đã hoàn thành. Để cẩn thận bám vào nó bơi về phía trước. 10 phút sau anh thành công cập bờ. Khoảnh khắc bàn chân dẫm lên đất, anh lập tức thấy yên tâm. Đất bên này ẩm ướt mềm mịn, hoàn toàn khác với cát khô trước đó. Anh phấn khích lần theo dấu rãnh nước mà tìm. Nhưng đi nửa tiếng sau, lòng đệ nguội lạnh nửa phần. Đất trở nên khô cứng, khác biệt quá lớn so với bờ hồ, nhưng chẳng còn cách nào, đành ôm hy vọng mong manh tiến tiếp. Sau một hồi khảo sát, niềm hy vọng trong anh hoàn toàn vỡ vụn. Sao lại không có lấy một giọt nước? Thà bỏ vùng đất cằn cỗi này, còn hơn đi nơi khác thử vận may. Anh lại trèo bè đi khắp hồ Sie. Xung quanh toàn là núi đá rắn chắc, có lẽ trong hang đá nào đó còn chứa ít nước mưa. Mang tâm lý thử vận may, anh nhắm mục tiêu rồi chân trần leo lên. Quả nhiên người không tóc vận may tốt, vừa lên đã thấy một hang đá chứa nước ngọt, suýt nữa mừng rơi nước mắt. Nhưng trong nước ngâm nhiều lá mục lâu ngày, khiến nó chứa nhiều axit tannic. Giờ buộc phải quay về bờ xử lý. Về đến nơi anh tìm được một chai rỗng. Trước tiên cắt bỏ đáy chai, lấy một miếng vải nhỏ buộc kín miệng chai, sau đó cho vào trong chai một lớp cát và nhiều mảnh than củi. Bộ lọc đơn giản thế là hoàn thành. Chỉ cần đổ nước vào là có thể lọc tạp chất. Cuối cùng đem nước mưa đã lọc đặt lên đống lửa, đun sôi đến 100 độ, bưng lên làm một ngụm, ngọt mát, sảng khoái. Có nguồn nước cố định rồi, cái miệng đói lại bắt đầu thèm ăn. Anh quyết định tối nay làm bữa đại tiệc đạm phong phú. Tìm một đống chai nhựa, cắt bỏ phần đầu, rồi lộn ngược nhét vào trong. Thế là thành bẫy cá đơn giản. Nếu có con cá ngốc nào bơi vào miệng chai thì chỉ có thể mắc kẹt bên trong, trở thành món cá khô ngon miệng. Để tăng cơ hội có cá, anh liền làm một mạch 10 cái bẫy, đặt ở nhiều khu vực khác nhau. Trên đường quay về, anh còn nghĩ tối nay hấp hay kho, thì bất ngờ phát hiện một con cá mập kim xấu xa bơi ngang qua bên cạnh. Nghĩ lại thì thịt nó nhiều hơn cá nhỏ khô. Anh liền hớn hở chạy về, dùng gậy gỗ làm mấy cái lưỡi câu, mồi thì lấy thịt của con cua lớn. Anh làm hẳn 5 cái lưỡi câu như vậy, chỉ cần một cái dính thôi cũng lời to. Để chắc ăn, anh còn mang tấm lưới rách mấy hôm trước nhặt vá lại một chút, rồi đặt ở cửa vịnh, dùng để bắt cá nhỏ ra vào. Giờ thì đã làm hết sức, còn lại chỉ trông chờ vào trời. Buổi tối, đệ cầm đuốc đi kiểm tra bẫy cá, nhưng anh không ngờ rằng sau một ngày bận rộn lại chẳng thấy một con cá nào. Về nhà tức tối đi ngủ một đêm. Sáng hôm sau đi kiểm tra lưỡi câu và lưới, nhưng ông trời không thương, chẳng có gì, đành tháo hết ra, rồi lại đi xem mấy cái bẫy chai nhựa. May mà số lượng nhiều, 10 cái chai cuối cùng cũng có tác dụng, bắt được một con lươn béo. Điều này khiến đệ vui mừng khôn xiết. Anh khoe với ống kính suốt một lúc lâu, nhưng một con lươn thì chưa đủ lót răng. Anh quyết định tìm thêm ít món phụ. Nghe nói thổ dân nơi đây sống nhờ tổ yến, anh liền leo lên hang động trên vách đá thử vận may. Không ngờ lần này may mắn thật, nhặt được một tổ yến thượng hạng, mang về nấu canh cá cho ngon. Để tăng hương vị, anh còn hái 2 lá me bỏ vào nồi. Nhưng đến khi lươn chín mới chợt nhớ ra, tổ yến là hàng cao cấp, phải hầm lâu mới ngon. Để chọn giữa ăn ngay hay đợi lâu, và quyết định ăn luôn. Tổ yến nấu mềm có cảm giác như mì sợi, kèm thêm một ngụm canh, vị ngon thật tuyệt vời, tươi ngọt đậm đà, hương vị quyến luyến. Từ lúc lên đảo đến nay, hôm nay ăn ngon nhất. Bữa ăn này cho anh thêm dũng khí lớn, quyết định tiến xa hơn để phát triển. Và một vùng đất cao gần biển được anh chọn ngay. Ở đây vừa dễ tìm đồ ăn, lại có cảnh biển hùng vĩ. Tất nhiên để nâng cao cuộc sống thì nơi trú ẩn không thể thiếu. Anh dùng đá xếp chồng khéo léo thành bức tường chắn gió, tìm nhiều gỗ dựng thành mái nhà. Nhanh chóng một căn nhà ven biển hoàn thành, không có thép không bê tông, hoàn toàn thủ công nên càng yên tâm. Mất nửa tiếng nhóm lại lửa trại, rồi đến bãi biển gần đó tìm bữa tối. Sau khi thủy triều rút, bãi biển lộ nhiều hải sản, không chỉ có hàu và ốc biển, mà còn bắt được một con cua ẩn sĩ, mang tất cả về nướng than trong lửa. Cua ẩn sĩ nướng giòn rụm,
thịt hàu và ốc thì mềm ngọt, trơn mượt, không khỏi than thở rằng chuyển chỗ ở quả là sáng suốt. Khi trời dần tối, ngồi ngắm cảnh biển, nghe gió thổi, cuộc sống này thật dễ chịu. Sáng hôm sau, Đệ định bắt một con cá biển để thử vị mặn. Trong tay không có dụng cụ, muốn làm cây lao cá đành phải nhờ đến lửa, đốt cháy bề mặt cây gậy cho đến khi than hóa, sau đó mài giũa đến 99 lần. Thế là có được một cây lao cá thượng hạng. Mang theo công cụ đến một vịnh biển, dùng cách nguyên thủy nhất để chờ đợi thật lâu, cuối cùng cũng thấy bóng dáng một con cá. Ngắm kỹ mục tiêu rồi nhanh chóng phóng lao, không ngờ vẫn chậm nửa nhịp, để con cá nhỏ thoát mất. Khởi đầu không thuận lợi khiến 2 tiếng đồng hồ tiếp theo cũng tay trắng. Thấy mực nước dâng lên khá nhiều, anh đành phải đổi chỗ. Trên đường nhìn thấy một cây bao báp, hái xuống 2 quả, bổ ra thì thấy hạt bên trong đã khô, nhai vào chẳng khác gì vỏ cây. Để có vị ngon hơn, anh thu nhặt ít muối biển trên rạn đá, về trại dùng vỏ hàu làm chén, chế biến thành món hạt rang muối, ăn giòn rụm, từng hạt một, ăn mãi không dừng lại được. Sau bữa cơm đi dạo, anh phát hiện một sợi dây câu dài trên rạn đá, đầu kia buộc sẵn lưỡi câu. Có thứ này thì cá trong nước còn chạy đâu thoát. Anh gom một nắm ốc làm mồi, rồi quay về trại, chọn một hòn đá rỗng làm chiếc búa nhỏ. Nghĩ đến nắng biển gay gắt, anh bôi đầy cho than lên người trước khi đi, để tránh bị cháy nắng. Mọi thứ đã sẵn sàng, anh lên đường đến hẻm núi lớn, lấy thịt ốc gắn vào lưỡi câu, bắt đầu chế độ câu cá, ngồi ngây nga chờ đợi thong thả. Lúc đầu Đệ còn rất tự tin, nhưng ngồi nửa ngày, da đầu suýt bong chóc, mà dây câu vẫn chẳng. Anh đành đổi sang chỗ râm mát để tiếp tục. Nhìn xuống đàn cá bơi lượn phía dưới, nhưng chẳng con nào chịu cắn câu. Anh thật sự rất thất vọng, đành tìm một hố nước, lao vào tắm gội. Chưa kịp trải nghiệm cảnh 3 ngày 9 bữa đói, thì đã bắt được một con gà rừng. Anh vội tìm thêm nguyên liệu nấu ăn, không chỉ hái được một nắm lá cây tươi, anh còn đào được 2 lạng gừng tươi ngoài đất. 3 thứ này cho hết vào nồi hầm, nghĩ thôi cũng biết ngon đến mức nào. Về tới trại liền bắt tay sơ chế nguyên liệu, miệng ngân nga, lòng phơi phới. Nhưng khi vặt xong lớp lông gà, sắc mặt anh lập tức xa sầm. Ai biết thì khanh gà này chăm vận động, thịt săn chắc, dáng người thon gọn, ai không biết lại tưởng là con ếch. Nhưng trong hoang dã, đạm quý khó tìm, nên thế nào anh nhét thịt gà cùng nguyên liệu vào ống tre, rồi đặt lên bếp lửa hầm chín. Khi mở ống tre ra, nước miếng trào ứa. Đầu tiên gắp cái đầu gà nếm thử, thịt mềm mọng, vị lại tinh tế, đúng là món ngon hiếm thấy. Từ đầu đến đuôi gà, chưa đến nửa tiếng đã sạch bách. Anh nằm cạnh bếp lửa nghỉ qua đêm. Sáng hôm sau, anh quyết định dựng một nơi trú ẩn ấm áp, dùng dây mây và gỗ, nhanh chóng dựng khung nhà, rồi kiếm thêm lá cây thật nhiều, bẻ cuống lá ở phần cuối, để thành hình rãnh, gắn chặt vào khung. Sau 3 tiếng nỗ lực, anh đã có nơi trú ẩn cho riêng mình. Tiêu hao nhiều sức lực, anh quyết định đi tìm thêm đạm. Đi bộ khá xa, bỗng nghe thấy tiếng nước róc rách. Anh tò mò lần theo, không ngờ trước mắt là cả bức tường nước trắng xóa. Đang định đến gần xem thử, thì chân trượt, ngã sõng xoài xuống đất. Vừa định bật dậy chửi thề thì phát hiện bên bờ có vật gì lạ, vội vàng lội xuống vớt lên. Trời ơi, chuyến này trúng mánh to rồi, hóa ra là một con vật khổng lồ. Để kiểm tra có bị hỏng không, anh dùng đá làm dao mổ, thịt hồng tươi, đúng chuẩn để ăn. Anh sơ chế ngay tại chỗ, mang phần thịt ăn được về trại. Hôm nay anh định làm món thịt hun khói, vì làm vậy có thể giúp thịt bảo quản được lâu hơn. Nhưng cúi đầu nhìn xuống, đám cỏ xanh đẹp đẽ lại bốc cháy, dọa cho Đức Tử cuống cuồng dập lửa. Để trấn tĩnh lại, anh lấy nội tạng làm xiên thịt nhỏ, đặt lên lửa nướng sơ. Chờ 15 phút, cả trại nồng nàn mùi thơm. Đức Tử vội vàng cắn ngay một miếng, bên ngoài giòn thơm, bên trong mềm dẻo, rồi thử cả quả thận lớn, vào miệng tươi ngọt, tầm 7/9, vẫn còn mọng nước, hàm lượng đạm gấp nhiều lần thịt bò. So với hôm qua, giờ có thịt, có lửa, có chỗ trú, đêm ngủ mà cũng cười khúc khích. Vài ngày tiếp theo, anh thoải mái ở trại hưởng thụ, ngay cả bữa sáng cũng xa xỉ với sườn nướng hun khói, buổi chiều còn nhâm nhi thêm khúc thịt đùi. Nhưng những ngày sung sướng chẳng kéo dài, Đức Tử ăn hết sạch dự trữ, buộc phải ra ngoài tìm đồ ăn. Ăn nhiều thịt rồi cũng phát ngấy, thế là anh nhắm tới cây chuối. Không có dụng cụ chặt cây, đành dùng cách nguyên thủy nhất, vung nắm đấm to như quả tạ đập lia lịa, khát thì nhai lõi chuối lấy nước. Cuối cùng cũng hạ được cây chuối, thu về cả buồng chuối nhỏ đen xì. Ai ngờ cắn một cái lại giòn rụ, trong lòng bỗng dấy lên dự cảm chẳng lành. Bổ ra xem, bên trong toàn hạt khô cứng. Thế là công cốc. Đức Tử buồn rầu đi tìm tiếp, không ngờ bắt gặp một con côn trùng béo ngậy, nhanh tay bẻ cánh vứt đi, ăn ngay tại chỗ, giòn tan. Tiếp tục tiến về phía trước, lại thấy trên đất rơi vài quả xanh, nhìn màu xanh biếc biết ngay còn non. Nhưng Đức Tử chẳng để tâm, tiện tay bỏ luôn một quả vào miệng, chua đến nỗi nước dãi suýt trào ra. Anh lại đi thêm vài dặm, gương mặt hói của anh dần nở nụ cười. Máy quay chuyển cảnh, dưới tảng đá phía trước có một lớp mật ong dày. Lúc này nhiệt độ thấp nên ong phản ứng chậm chạp, chọn đúng thời điểm liền lật tảng đá lên. Nhưng điều anh không ngờ tới là bên trong hệ sinh thái vô cùng phong phú, không chỉ có 2 con sâu nhỏ, mà còn có một con bọ cạp đen xì. Vì không phân biệt được độc hại, Đức Tử đành bỏ qua, cạo hết mật ong trên tảng đá xuống. Đừng thấy nó đen xì thế, mùi vị lại rất ngọt dịu, còn thoang thoảng hương hoa. Ăn hết đống mật ong đó, anh mới đứng dậy quay về trại. Trên đường chợt nảy ra ý định làm bẫy cá, và cây cọ này chính là nguyên liệu tuyệt vời. Để lấy được thân phía trên, anh tìm thêm ít dây mây làm thòng lọng, luồn thòng lọng lên ngọn cây nhờ cành cây phụ trợ, rồi dùng nguyên lý đòn bẩy kéo cây về phía sau. Chưa đầy 5 phút, thân cây đã bị anh kéo gãy. Đắc ý lấy đá làm dao chặt, không ngờ trong lúc làm còn phát hiện bất ngờ, những thứ trắng trắng này chính là lõi cây cọ. Không chỉ no bụng mà còn bổ sung nước. Ăn no xong, Đức Tử mang thân cây về trại.
Muốn chế tạo bẫy cá, trước tiên dùng dây mây tạo thành vòng tròn, rồi chẻ thân cây làm 4, đan những thanh nhỏ vào vòng tròn mây, tạo thành hình chốt nón. Miệng còn lót thêm lá cây để cá bơi vào làm mắc kẹt, không ra được, để lá không sụp xuống. Anh buộc thêm một vòng mây nhỏ, thế là bẫy cá đã hoàn thành. Anh còn đào được một ổ muối gần đó, bỏ vào bẫy làm mồi nhử. Xem xét nước sông chảy xiết, anh đành lui một bước, đặt bẫy vào suối nhỏ, nhịn đói chờ suốt đêm. Sáng hôm sau liền chạy đi xem, vận may cũng không tệ. Thu được một con cá nhỏ, mang về trại nướng sơ vài phút, cầm lên nếm thử vị mặn ngọt. Thấy hương vị thế nào? Cá khô nhỏ tuy ngon nhưng chẳng đủ nhét kẽ răng. Đức Tử vẫn thòm thèm muốn ăn thêm, thế là vội vàng ra ngoài thử vận may, lục lọi trong ổ bùn, tóm được một con ếch đồng xui xẻo. Đức Tử mừng rỡ, ra tay cũng nhẹ nhàng hơn hẳn. Nhưng vừa định xiên nướng thì con ếch bất ngờ vùng thoát chạy mất, làm Đức Tử cuống cuồng rối loạn, trơ mắt nhìn món đạm đến tay lại vụt mất. Xem ra làm người không nên quá mềm lòng, anh lại tiếp tục mò bắt ếch. Lần này túm gọn luôn con ếch to. Có bài học lúc nãy, Đức Tử ra tay nhanh gọn, dứt khoát cho ếch một cơ hội nào chạy thoát. Làm sạch rồi đem về nướng than, chín xong xé ngay cái đùi thưởng thức, cắn một miếng ngon đến sáng mắt. Thịt ếch vừa mềm vừa trơn, vị tươi ngon bùng nổ. Nhưng ăn hết một con ếch to, anh mới chỉ no được 2 phần. Thòm thèm lại chạy ra suối xem bẫy cá. Không ngờ ông trời thương tình, lại cho thêm một con cá nhỏ. Đang vui mừng, chợt thấy trong bẫy còn có thứ gì trơn trơn, lôi ra xem thì đúng là may mắn kép. Thế này chẳng phải đủ no bụng một bữa sao? Xiên vào que đem nướng. Chờ đến khi ra nướng giòn vàng thì bốc lên ăn. Thịt mềm dẻo cực kỳ ngon. Đức Tử ngon miệng quá còn nhai luôn cả xương cá, ăn uống sung sướng quá đà. No xong anh còn bắt đầu tận hưởng cảnh đẹp thiên nhiên. Ở đây ăn uống no đủ lại còn tự do, thậm chí còn thoải mái hơn ở nhà, không phải lo nộp bài tập cho bà nội mỗi ngày. Đói thì lấy chai nhựa làm bẫy cá, rồi nằm thư thái chờ cá cắn câu. Chừng 2 tiếng sau, Đức Tử mới lững thững đứng dậy. Vừa nhấc lên đã thấy trong chai có một con tôm nhỏ. Không chỉ vậy, may mắn nhặt được cả đồ cũ mà Bear Grylls để lại. Mở bẫy ra xem, có mấy con cá tôm nhỏ đang nhảy loi choi, không đợi nướng chín, ăn sashimi tại chỗ luôn. Thịt tươi ngọt, da nhẹ, một hơi đã no 7-8 phần. Ai ngờ ông này ăn no lại rảnh. Nghe nói cá thích ăn Oreo vàng, liền cho hẳn 2 cục to, nhét vào chai nhựa ném xuống nước thử nghiệm. Xem cá có đến ăn mồi vàng không. Ngủ lim dim một đêm, Đức Tử vội chạy ra xem, nghe anh kêu ghê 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 quen thuộc là biết lần này thu hoạch lớn, nhưng chưa vui được 2 phút, sắc mặt bỗng chốc khó xử, vì nghĩ đến loại mồi đặc chế kia, trong lòng không sao vượt qua nổi. Dù cách này bắt cá hiệu quả, anh thề lần sau sẽ không dùng nữa. Sau 2 tiếng tự thuyết phục mình, cuối cùng quyết định nấu mấy con cá này thành súp. Nửa tiếng sau, uống thử một ngụm nước canh xem độ mặn, rất ngon, tươi ngọt không chút tanh. Tất nhiên thịt cá cũng không thể bỏ phí, dù sao cũng bổ sung nhiều năng lượng. Cuối cùng xiên nốt tôm sông đem nướng than. Đức Tử liền tuyên bố sống như hoàng gia. Đây vẫn là ông Đức đói 3 ngày 9 bữa sao. Ra tay đã bắt được cua xanh to, nhưng một con chưa đủ, anh lại nhắm tới con thứ 2 cho đã miệng. Nào ngờ vừa thò tay vào hang đã bị kẹp chảy máu đầm đìa. Để khỏi chịu khổ thêm, Đức Tử quyết định dừng lại, mang về trại đặt thẳng lên lửa nướng. 15 phút sau, bẻ càng cắn một miếng, vị ngon tươi thẳng lên óc. Thịt cua cung cấp lượng lớn đạm cho cơ thể, ngoài hoang dã là món ngon hiếm có. Ăn uống no nê xong, anh vác ba lô. Đây là đầm lầy rừng ngập mặn Madagascar. Đức Tử phải vượt địa hình khắc nghiệt trong 10 ngày để tới ngôi làng chài cách đó 40 km. Do hành trang quá nặng, mỗi bước đi chân lại lún nửa cẳng vào bùn, vật lộn ngã nghiêng suốt nửa tiếng, cuối cùng cũng thoát khỏi đầm lầy. Lên ngoài hoang dã không có bản đồ, mặt trời chính là kim chỉ nam tốt nhất, nhưng anh không ngờ rằng vừa thoát khỏi bãi bùn đã gặp sông Nam Lục. Nghe nói đặc sản nơi này là cá sấu sông Nin, một phát có thể nuốt chửng cả người. Càng lúc nguy cấp càng phải giữ bình tĩnh suy nghĩ. Không ngờ lúc này thủy triều lại dâng lên, nếu cứ đứng yên không bao lâu, nơi đây sẽ biến thành biển nước mênh mông. Nghĩ vậy, Đức Tử vội vàng chạy ngược hướng, nhưng chẳng mấy chốc nước biển vẫn tràn ngập xung quanh. Cứ mỗi phút trôi qua, mực nước lại dâng thêm một phân. Đức Tử mạo hiểm đối mặt nguy cơ bị cá sấu xé xác, cố gắng lội qua con sông nông sâu khó lường này. Ngay cả vùng đất bằng phẳng anh đang đứng cũng còn in dấu vết thủy triều rút lần trước. Lúc này còn 2 tiếng nữa mới đến hoàng hôn, anh buộc phải căng hết tinh thần. Việc cấp bách là tìm một chỗ đất cao để dựng trại, tranh thủ thời gian chạy đua với tử thần. 1 tiếng sau cuối cùng cũng thoát vòng vây, đến được một xoi cát khô ráo nhỏ, nhìn quanh bốn phía mới phát hiện mình đã bị biển nước bao vây. Lúc này chỉ còn biết cầu trời, xin cho nước đừng dâng thêm nữa. Ôm tâm lý may mắn, Đức Tử nghỉ qua một đêm. Sáng 6 giờ tỉnh dậy, mặt trăng vẫn còn treo trên trời, thủy triều đang dần rút xuống. Đợi đến 9 giờ, anh mới thu dọn hành trang tiếp tục lên đường. Đã 2 ngày chưa được uống nước, cộng thêm cái nóng hơn 30 độ, giờ anh đã có dấu hiệu mất nước. Lội bộ suốt 3 tiếng, cuối cùng cũng bước vào vùng hoang mạc khô cằn. Ở đây cơ hội tìm được thức ăn và nước cao hơn nhiều so với rừng ngập mặn. Bỗng phía trước vang lên tiếng chim kỳ lạ. Đức Tử vội chạy lại xem. Trời ạ, tổ chim này đúng là hào phóng, biết có người đến, không chỉ bay mất mà còn để lại 3 quả trứng. Đồ ăn tự dâng tới miệng, Đức Tử sao nỡ chối từ, ngửa đầu nuốt gọn vào miệng trơn mượt, cảm giác toàn thân tràn đầy sức mạnh. Bổ sung xong protein rồi tiếp tục lên đường. Trước mắt đã tiến vào rừng Baobab. Ở châu Phi nó còn được gọi là cây sự sống, có cây thậm chí sống hơn cả ngàn năm. Người ta thường nói có cây là có nước. Đức Tử vừa đi vừa quan sát, nhưng đi một vòng vẫn không thấy chút dấu vết nào của nguồn nước. Thất vọng ngồi phịch xuống đất, hồi lâu chưa bình tĩnh lại. Đợi khi đã điều chỉnh tâm trạng, anh định đào rễ cây để lấy nước,
dùng gậy đào một lúc lâu, cuối cùng cũng thấy được phần rễ trắng. Nghe nói vào mùa hạn hán, đây là nguồn nước duy nhất của dân du mục. Bẻ một đoạn rồi bắt đầu thưởng thức, cắn một miếng giòn rụm, không chỉ nhiều nước mà còn thoang thoảng mùi sữa, bên trong chứa đến 80% là nước. Một rễ có thể bằng cả một chai nước, bổ sung xong nước liền lấp hố lại. Như vậy sẽ giúp rễ tiếp tục sinh trưởng. Bận rộn xong thì trời cũng đã tối, đành tạm nghỉ lại một đêm. Sáng dậy tiện tay nhặt quả bao báp làm bữa sáng. Quả có vị hơi chua, giống như hương vị bia mạch nha, bổ sung thêm chút calo, còn không quên gói thêm 2 quả làm đồ ăn vặt. Nhiệm vụ hôm nay của Đức Tử vẫn là tiếp tục tìm nước. Đi được vài dặm thì đến một lòng sông khô cạn. Nhìn thì không có một giọt nước, nhưng đất dưới chân lại ẩm ướt. Chắc hẳn bên dưới có nước ngọt. Đào xuống chừng 30 cm, nước đã thấm ra, dù lẫn nhiều cát. Nhưng nhìn thấy nguồn nước thì không kìm được, uống luôn. Đến khi uống no căng bụng mới nhớ ra phải dự trữ, dùng gỗ khoan trên quả bao báp, tạo một lỗ nhỏ, rồi từ từ rót nước vào. Nếu không nhầm thì nước ngầm trộn với thịt quả bao báp sẽ tạo thành một hương vị đặc biệt. Sau khi đổ đầy, anh còn làm 2 cái nút để bịt kín lỗ. Giờ anh đã có khoảng 2 lít nước ngọt, có thể yên tâm tiếp tục lên đường. Ban đầu dự định chỉ mất 1 ngày là thoát khỏi vùng hoang mạc này, nhưng vừa thấy được thịt cây khô hoang dã thì lập tức dừng bước, khéo léo dùng mẹo liền bắt được nó, rồi dừng chân dưới gốc cây bao báp, bắt đầu màn nhóm lửa bằng cách cọ gỗ truyền thống. Ở đây khí hậu khô ráo, dễ dàng đốt được một đống lửa. Để món ăn ngon hơn, anh đào một cái hố dưới đống lửa, cuộn miếng thịt khô lại đặt vào trong, cuối cùng phủ kín bằng than hồng. Cách nướng này giúp thịt mềm, không bị cháy, nhưng thời gian chờ sẽ lâu hơn. Đến khi trời tối hẳn, Đức Tử mới có cơ hội thưởng thức bữa tiệc hoang dã. Dù không có chút gia vị nào nhưng ăn vẫn rất thỏa mãn. Một hơi gặm sạch bóng, ăn no, lấy trời làm chén, ngủ một giấc thật ngon. Hôm sau tỉnh dậy đã là ngày thứ 5 của thử thách. Hôm nay anh men theo lòng sông khô để đi tiếp. Địa hình bằng phẳng giúp tốc độ nhanh hơn hẳn. Nhưng khi uống hết ngụm nước dự trữ cuối cùng, Đức Tử bắt đầu lo lắng, nhất là ánh nắng trưa gay gắt vô cùng, khiến cơ thể mất nước càng nhanh. Anh vừa gắng gượng tiến lên bằng ý chí, vừa chú ý tìm kiếm nguồn nước quanh đây. Người ta bảo đầu chọc thì vận may không tệ. Quả nhiên một vũng nước nhỏ hiện ra, anh vừa cúi xuống nếm thử xem có mặn không. Đúng là nước ngọt anh hằng tìm kiếm. Tuy đường đi còn gấp, nhưng qua chỗ này chưa chắc còn gặp nước nữa. Anh lập tức quyết định dựng trại tại đây. Sáng hôm sau, Đức Tử vội vã lên đường. Trên đường thấy một đụn cát cao vút. Anh nghĩ đứng đó có lẽ sẽ thấy được làng chài, thế là bắt đầu một chặng hành trình dài. Bước đi trên nền cát, ánh nắng phản chiếu qua cát rọi thẳng lên người, không chỉ khiến nóng hơn mà còn làm cơ thể tiêu hao thêm nhiều năng lượng, khiến anh vừa đi vừa phải dừng nghỉ liên tục. Anh ngờ khi lên đến đỉnh thì sững sờ cả người, bên kia đụn cát lại là vô số đụn cát nhỏ khác. Bất đắc dĩ đành cắn răng tiếp tục tiến lên, cho đến khi cạn nước, kiệt sức, vẫn chẳng thấy bóng dáng làng chài đâu. Đức Tử đành dừng lại nghỉ qua đêm. Sáng hôm sau lại tiếp tục. Đến nay đã là ngày thứ 7 của thử thách. Anh đã 24 giờ không ăn uống gì. May mà vượt qua vô số đụn cát, trên đất xuất hiện rất nhiều dấu chân bò. Nếu đoán không nhầm, làng chài chắc không còn xa nữa. Anh nghiến răng chịu đựng theo dấu chân bò chạy đến đụn cát cuối cùng. Lên đến đỉnh, nụ cười hiện trên gương mặt Đức Tử. Ống kính chuyển cảnh chính là ngôi làng chài mong mỏi bấy lâu. Thế là thử thách lần này đã hoàn thành suôn sẻ. Để bổ sung protein, chuyên gia sinh tồn lại nhắm đến ốc sên. Nướng than nửa tiếng sau, nhẹ nhàng gõ vỡ lớp vỏ cứng, lấy ra được một cục thịt nóng hổi. Đức Tử tò mò bỏ ngay vào miệng nếm thử. Ban đầu chỉ thấy mềm mại, chân mịn, hàm lượng đạm gấp mấy lần thịt bò, nhưng nhai kỹ lại đột nhiên thấy như đang ăn một cái bánh quy nóng hổi. Cố nhịn ghê tởm, không để mình nôn ra. Anh từng nếm thử đủ loại thức ăn dã ngoại, chỉ riêng ốc sên nướng là khó nuốt nổi. Bổ sung năng lượng xong, Đức Tử khoác ba lô tiếp tục lên đường. Đây là dãy núi Rhodos ở Bulgaria. Anh sẽ mất 10 ngày băng qua rừng rậm để đến được hồ chứa cách đó 30 km. Anh chàng định nhân lúc còn sung sức chạy nước rút liền 10 km, không ngờ lúc xuống dốc lại dẫm trúng đá lỏng, suýt thì lăn nhào xuống dưới. Nhìn con dốc nghiêng đến 80 độ, Đức Tử toát mồ hôi lạnh khắp người. Nếu trượt xuống mà không kịp dừng thì coi như mất mạng ngay tại chỗ. Vì sự an toàn, anh quyết định bỏ cách đi thẳng qua mà vòng theo sườn núi đi về phía tây. Leo nửa tiếng sau, anh đến được một vị trí cao điểm. Từ đây có thể dễ dàng quan sát địa thế. Anh đại khái lên kế hoạch tuyến đường sinh tồn, rồi lại vui vẻ bước tiếp. Không biết đã đi bao lâu, trời bắt đầu tối dần, đồng thời ngửi thấy một mùi nguy hiểm. Đi tới trước mới phát hiện là một đống phân gấu. Xem ra nếu qua đêm ở đây rất có thể sẽ bị gấu tấn công, nhưng đi đêm lại càng nguy hiểm hơn. Anh cẩn thận dò xét dọc đường, cuối cùng tìm được một nơi trú ẩn thích hợp. Hang núi này chỉ có một lối vào, không lo bị gấu tấn công từ hướng khác. Chẳng mấy chốc trời tối hẳn, không kịp nhóm lửa, anh nằm xuống nghỉ luôn, an toàn vượt qua đêm đầu tiên. Theo kế hoạch hôm qua, phải vượt qua ngọn núi phía trước để sang bên kia, nhưng Đức Tử ngoài máy quay chẳng mang gì cả, đành chọn đi vòng qua bên cạnh. Nhờ một cây đổ mà dễ dàng qua sông, đến được chân núi, anh men theo sườn núi đá dốc đứng leo lên. 2 giờ sau mới lên tới đỉnh, tiếp đó men theo sống núi hẹp mà đi. Lúc này trời đã chuyển sang u ám, lại lác đác vài hạt mưa rơi. Anh phải nhanh tìm chỗ thích hợp để dựng trại. Nhanh chóng đến một bãi đất bằng, tìm được một đống củi khô gần đó. Ngay sau anh khéo léo dựng một túp lều đơn sơ, dùng vỏ cây và rêu che các khe hở. Rất nhanh đã có một nơi trú ẩn ấm áp. Nằm thử thấy không gió lùa, không rồi có thể yên tâm qua một đêm. Nhưng 2 ngày 2 đêm chưa ăn gì, bụng Đức Tử đã đói meo từ lâu. Anh định dành một ngày tìm thức ăn. Trong rừng mọc đầy rau chua, rau lá giang, thứ này có thể bổ sung nhiều vitamin C. Anh vội hái một nắm nếm thử, vị chua đậm đà, mát miệng, kích thích. Ăn xong lại càng đói hơn, bất đắc dĩ anh lại hái lá non của dẻ núi để tăng cảm giác no. Ăn một mạch được khoảng 3 phần bụng, Đức Tử tiếp tục tìm kiếm thức ăn mới.
Không ngờ lần này vận may lại bùng nổ, nhặt được một ổ nấm mỡ gà tươi ngon. Ăn sống thì mềm ngọt hấp dẫn, nếu nướng lên thì hương vị phải gọi là bay bổng. Người đàn ông giả hái nấm, hái sạch hết nấm mỡ gà dưới đất, rồi vui vẻ quay về trại. Vì trong rừng rất ẩm ướt, trên đường lại để ý tới một khúc gỗ mục, dùng đá bẩy phần gốc của nó lên. Bên trong toàn những thứ giống bọt biển, rất tốt để nhóm trong lúc ra suối uống nước. Anh lại nhặt được 2 cục quặng pyrit, có thể dùng làm đá đánh lửa. Không ngờ trên đường về, anh phát hiện một xác ngựa. Điều này càng chứng tỏ đây là lãnh địa của gấu đen, nhưng lông bồng ngựa lại là thứ quý hiếm, có thể dùng làm dây câu cá lớn. Đức Tử vội vàng nhặt một ít để dành và đặt một chiếc máy quay gần đó để quan sát tình hình. Sau khi về trại, anh lập tức dùng quặng pyrit để nhóm lửa. Sau nửa tiếng kiên trì, cuối cùng cũng đánh ra được tia lửa. Sau đó vận dụng đủ mọi cách, khiến tia lửa bùng lên. Trong lúc Than Hồng đang nướng nấm mỡ gà, anh tranh thủ làm dây câu từ lông ngựa. 20 phút sau, cả trại đã ngập tràn mùi thơm nức. Đây là bữa cơm tử tế đầu tiên sau 3 ngày. Đức Tử ăn ngon lành đến mức cười, ngon đến mức không thể dừng lại. Bổ sung được nhiều calo xong anh cũng không nghỉ, bắt đầu làm sẵn mồi lửa mang theo bên mình để tiết kiệm thời gian nhóm lửa sau này. Trước tiên khoét một lỗ nhỏ trên khúc gỗ mục, rồi nhét than hồng vào trong. Loại gỗ này có mật độ cao, có thể âm ỉ cháy suốt mấy tiếng. Sáng ngày thứ tư khởi hành, Đức Tử kiểm tra đoạn quay tối qua. Không ngờ vừa xem xong đã toát mồ hôi lạnh. Thật sự có một con gấu đen trưởng thành xuất hiện ngay trước ống kính. Tín hiệu nguy hiểm này khiến anh vội vã rời đi. Khi băng qua bụi rậm, anh còn hét lớn liên tục để phòng bị gấu đen tấn công. Nhưng dù đề phòng thế nào, đi trong rừng vẫn cứ nơm nớp lo sợ. Đức Tử buộc phải đổi lộ trình, chuyển sang đi men theo con suối. Dù đường đi khó khăn hơn, nhưng tầm nhìn rộng, không lo bị tập kích. Cứ thế mà lặn lội suốt cả ngày. Khi trời bắt đầu chập tối, anh tìm nơi trú ẩn gần đó. Rất nhanh đã thấy một hang đá ưng ý. Anh hét lớn vào bên trong, xác nhận không có gấu đen mới dám bước vào. Bên trong ấm áp, rộng rãi, đúng là một nơi trú ẩn hoàn hảo. Nhưng để phòng bất trắc, anh vẫn phải nhóm một đống lửa xua thú rừng. Sau khi chuẩn bị an toàn, anh quyết định dùng dây câu từ lông ngựa, bắt đầu kế hoạch câu cá. Nhặt một khúc xương rồi đập vỡ, những mảnh xương nhỏ có thể làm lưỡi câu. Mồi thì dùng giun đất thay thế. Anh dựng một dãy cần câu giữa dòng suối, giờ chỉ còn chờ cá cắn câu. Sau một đêm nghỉ ngơi, anh vội chạy ra bờ suối kiểm tra. Từ xa đã thấy một con cá ngu ngơ mắc câu, nhanh chóng gỡ xuống ném vào lửa than để nướng. Nuốt nước bọt chờ đợi. 15 phút sau cuối cùng cũng được ăn cá nướng thơm phức. Một miếng cắn vào mềm ngọt, tươi ngon, ngon đến mức xương cá cũng không bỏ, có thêm nguồn đạm bổ sung. Lập tức thấy toàn thân tràn đầy sức lực, địa hình hiểm trở cũng chẳng còn là trở ngại. Anh đi mãi cho tới khi trời sập tối mới dừng, rồi nhóm lửa ngay gần đó, tranh thủ lúc chưa tối hẳn. Anh dùng dây câu còn lại cùng cành cây và đá bày sẵn vài cái bẫy chuột quanh đó, chỉ cần con mồi chạm phải bẫy sẽ lập tức toi đời. Sau một đêm nghỉ ngơi, Đức Tử mệt mỏi đi kiểm tra bẫy, nhấc tảng đá lên, quả nhiên bên trong có một con chuột xấu số. Anh chu đáo lột bỏ lớp ra ngoài, rồi ném thẳng vào lửa để nướng. Chẳng bao lâu con chuột nhỏ đã thành thịt khô nướng. Anh cắn ngay giòn rụng, thơm hương vị y như xúc xích thường ăn. Vài miếng là hết sạch, khoác ba lô lên tiếp tục lên đường. Hôm nay đã là ngày thứ 7 thử thách, thời gian không còn nhiều, anh phải nhanh chóng tới hồ chứa nước. Đi bộ về phía tây suốt 6 tiếng, bỗng thấy trong rừng phía trước như có ánh phản chiếu. Đức Tử mừng rỡ, chắc chắn là hồ chứa. Càng tiến về phía trước, một hồ nước xanh biếc hiện ra trước mắt. Đến đây, anh đã hoàn thành thử thách lần này. Đây chẳng phải Đức Tử mà tôi biết. Sáng sớm đã gặm cua ẩn sĩ, thịt cua ăn cùng vỏ cua, hương vị phải nói là phong phú. Bổ sung xong protein, anh lao ra ngoài tìm nước dưới cái nóng 49 độ. Mắt anh nhắm tới một cây dừa, không nói nhiều, nhặt đá ném lên, dừa rơi lộp bộp đầy đất, rồi đập mạnh vào đá để tạo lỗ. Nước dừa giàu kali và vitamin C, uống vào mát ngọt dễ chịu, nhưng lượng quá ít, chưa đủ giải khát. Anh lại mở thêm một quả nữa, uống một hơi no căng bụng. Trên đường về bất ngờ phát hiện củ khoai môn. Với Đức Tử, đó là món quà bất ngờ, dễ giàu tinh bột, bổ sung năng lượng tuyệt vời. Anh đào mãi cũng được 4 củ. Lần này anh định ăn theo cách mới, dùng miếng sắt nhặt được cắt thành lát, rồi xếp đều lên tảng đá, phơi dưới nắng gắt. Chờ khoảng 2 tiếng, anh đã có khoai chip rừng giòn ăn ngon lành trong chớp mắt. Rồi lại tiếp tục hành trình sinh tồn. Nào ngờ vừa bước vào rừng, đã thấy 2 con dê núi hoang dã. Đức Tử máu dồn, suýt lao vào toàn dê nướng một bữa, nhưng nghĩ lại mình tay không tấc sắt, đối phương lại có tận 2 cái sừng, khả năng thắng chẳng cao, đành bỏ cuộc. Tiếp tục dò dẫm tiến về phía trước, phát hiện một đống than bỏ đi. Nghe nói than có thể làm sạch răng, mấy ngày nay chưa hề đánh răng, chi bằng thử xem sao. Trước tiên dùng đá nghiền than thành bột, rồi bốc một nắm trà lên răng, dùng tay như bàn chải chà vài cái, cao răng có chóc ra, nhưng răng càng chà càng đen. Anh tiếp tục đi về phía trước, vẫn chẳng thấy đồ ăn hay nước. Ngược lại nhặt được một cái áo dài tay hôi hám. Không có đồ ăn thì có thể nhịn vài bữa, nhưng muốn sống lâu dài trên hoang đảo này, nguồn nước ổn định là quan trọng nhất. Bất đắc dĩ, Đức Tử tìm chỗ trũng, bắt đầu đào tay xuống đất. Đào hơn nửa tiếng quả nhiên thấy có nước, chỉ là màu sắc hơi khó nuốt nổi. Anh nếm thử một ngụm nhỏ, tuy có hơi nhiều bùn, nhưng may là nước ngọt. Dùng chai nhựa nhặt được để đựng mang theo. Trên đường còn thấy một cây chanh, lá tỏa mùi thơm nồng, là lựa chọn tuyệt vời để nấu trà. Sau khi trở về trại, anh dùng nước và lá chanh thu được, nấu một tách trà nóng, uống một ngụm lớn, tinh thần sảng khoái, vô thức bật ra tiếng ghê ghê ghê. Ngay sau đó còn nướng thêm cơm dừa trên lửa than. Cơm dừa nướng thật kỳ lạ, ăn vào giống như bánh quy cháy xém. Ngủ ngon một đêm, sáng hôm sau tỉnh dậy thấy lửa suýt tắt. Phải biết rằng với Đức Tử, lửa còn quý hơn. Anh vội thu gom một đống củi để dự trữ, giờ đã có nguồn nước ổn định.
Anh định ra biển tìm hải sản để chuẩn bị một bữa trưa tươm tất, nhưng đi một vòng, hải sản chẳng thấy đâu, chỉ nhặt được cả đống chai nhựa. Bất ngờ liếc mắt một cái, anh phát hiện ra phát minh vĩ đại của loài người. Có món này rồi, vậy là có thể dùng than để làm sạch răng tốt hơn rồi. Không tìm thấy đồ ăn, đành tiếp tục ra tay với trái dừa. Nào ngờ lại bất ngờ thu hoạch được một loại quả xanh lạ lẫm. Tò mò đập ra xem thử, bên trong có những miếng thịt quả lớn, trông có vẻ rất ngon. Đức Tử nóng lòng cắn thử một miếng, không ngờ lại khiến anh im bặt, vị vừa đắng vừa chát, lập tức vứt bỏ. Lâu ngày không bổ sung đạm, đi bộ cũng thấy loạng choạng, đành quay lại chỗ đào khoai môn trước đó. Vừa định đào cua mang đi thì trong đầu chợt lóe lên một ý nghĩ táo bạo, muốn thử mùi vị của lá môn. Ai ngờ vừa ăn xong lợi liền sưng đỏ, lưỡi cũng ngứa ngáy tê dại. Dọc ngang hoang dã hơn chục năm, không ngờ cuối cùng lại gục ngã vì lá môn bé nhỏ. Nếm mùi khổ sở trong tay xong, khoai môn cũng chẳng đáng nữa, nhất định phải tìm ít đạm để bù lại. Bận rộn cả buổi chiều, cuối cùng Đức Tử cũng bắt được một con cua nhỏ. Từ đó vận may cũng kéo đến, không chỉ bắt được một con lươn dưới tảng đá, mà còn nhặt được một con hải sâm đen xì, đều mang về trại than nướng. Món ra lò đầu tiên là lươn, thịt mềm ngon tươi ngọt, hàm lượng đạm gấp mấy chục lần thịt bò, nhược điểm duy nhất là hơi dính răng. Tiếp theo đến lượt hải sâm, tuy sau khi nướng mùi thơm nức mũi, nhưng vị thì có phần kỳ lạ, vừa khó nhai vừa kêu lạo xạo, giống hệt như đang ăn lốp xe cao su. Cái vị này khiến anh buồn nôn cả đêm. Sáng sớm lại tiếp tục ra biển. Hôm nay thu hoạch cũng không tệ, hẳn 19 con cua to. Nhưng không ngờ rằng khi chuẩn bị nấu cua, anh phát hiện cái lon sắt theo mình bao năm bị thủng một lỗ. Đức Tử thấy rất buồn, tiễn biệt người bạn cũ lần cuối xong, lại tìm được một cộng sự mới. Cái vỏ sò to này chứa nhiều hơn hẳn lon sắt, đun lửa lớn nửa tiếng. Một bữa 19 con cua, biết thì nói anh ăn no căng, không biết còn tưởng mang thai 6 tháng, không chịu nổi, bụng khó chịu, đành gặm ít than cho dễ tiêu. Vác cái bụng căng đi mò biển thật bất tiện, đi cả buổi chỉ nhặt được một hộp sắt, về trại dùng đinh và đá ghép lại, từ từ cắt gọt, cắt đôi ra là có ngay dụng cụ nấu mới, dùng còn tiện hơn vỏ sò. Phần sắt thừa cũng không lãng phí, mài sơ rồi gắn thêm cán cầm, trở thành một công cụ cắt cực hữu dụng. Lang bạt bao năm, chuyên gia chịu đói lần đầu thấy cua dừa sống, nhìn thân hình kìa, tận 8 cân nặng, nếu ăn một miếng, đạm chắc chắn vượt mức, lập tức xách về. Nướng than đơn giản nửa tiếng, dùng đá đập vỡ càng cua dừa. Thịt bên trong to bằng nắm tay, cắn một miếng, thịt dày chắc và thơm ngọt, đạm không biết gấp bao nhiêu lần thịt bò. Ăn sạch con cua dừa nướng xong, Đức Tử ung dung đi dạo tiêu cơm. Không ngờ lại bắt gặp 2 con dê núi hoang. Ban đầu định lịch sự lại gần làm quen, nào ngờ đối phương chẳng thèm để ý, nghĩ đến thịt dê, hàm lượng đạm cao hơn cua dừa nhiều. Anh quyết tâm phải chế được vũ khí tầm xa. Dựa vào nguyên liệu sẵn có, anh chuẩn bị làm cung tên để săn dê. Trước tiên chọn một cành gỗ dẻo dai làm cánh cung, rồi tìm sợi dây ni lông buộc chặt 2 đầu cánh cung, thử kéo, cảm giác khá ổn. Tiếp đó tìm vài tàu lá cọ làm cánh cho mũi tên, để khi bắn ra giữ được thăng bằng. Để thân tên nhẹ hơn, Đức Tử dùng vỏ cây mảnh buộc cố định, đầu kia thì gắn một chiếc đinh nhọn để phát huy sức mạnh tốt hơn. Sau khi luyện bắn cung nửa tiếng, anh đầu chọc tự tin mang vũ khí mới vào rừng, vừa săn bắt đã gặp ngay dê núi già. Xem ra ông trời cũng ưu ái anh ta. Tự tin, Đức Tử lập tức lao tới. Mũi tên này anh dùng đến 9 phần sức, kết quả lại bị dê già né dễ dàng. Vì vậy Đức Tử buồn bã cả đêm. Sáng hôm sau ủ rũ đi ra biển, không ngờ lại thấy cảnh tượng bất ngờ. Con dê già chạy thoát hôm qua lại bị dây leo quấn chặt. Quả báo tuần hoàn, trời cao nào tha cho ai. Lúc này không ra tay thì còn chờ khi nào. Chỉ thấy Đức Tử chậm rãi tiến tới, con dê già gào thét chửi rủa khó nghe vô cùng. Đức Tử đói quá liền nhặt đá kết liễu nó. Cuối cùng nhặt được hẳn 80 cân thịt dê thượng hạng. Anh ta vô thức kêu lên ngon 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 rồi vác về trại. Anh đã nóng lòng muốn thưởng thức bữa tiệc, lấy ra chiếc rìu chuẩn bị từ lâu, thành thạo xử lý dê núi già. Sau một buổi chiều vất vả, con dê đã được chia nhỏ, 18 miếng thịt dê và sườn được treo lên mái hong gió. Phần nội tạng cũng không để phí, tất cả cho vào nồi nấu thành canh bổ dưỡng. Trải qua thời gian chờ đợi dài, trong trại tỏa ra mùi thịt thơm ngào ngạt. Anh gắp một miếng đưa vào miệng, hương vị ngon ngất ngây tận óc. Hôm nay quả thật nhặt được món vui đến nỗi tối không sao ngủ được. Sáng hôm sau vừa đi vừa hát, trên người dính đầy mỡ bóng loáng, ra biển ngâm nước lạnh. Để bảo quản thực phẩm tốt hơn, anh cắt thịt dê thành từng dải, rồi hun khói bằng than. Ngày mai sẽ thành món thịt dê khô hảo hạng. Bận rộn cả buổi sáng, anh quyết định tự thưởng cho mình. Trước tiên đào một hố lớn chôn cả cái đùi dê, lót đầy đá dưới đáy, rồi đốt lửa rực cháy. Đợi than hồng thì đặt đùi dê lên, bên trên phủ thêm lá cọ, cuối cùng dùng đất phủ kín, chặn gió. Chờ đợi suốt 3 tiếng đồng hồ, đùi dê nướng chín mềm, mọng nước bên ngoài lớp da ánh lên màu dầu bóng loáng, không kìm nổi cắn ngay một miếng, quá ngon. Dù chẳng thêm chút gia vị nào, vị ngọt béo cũng khiến chảy nước miếng đầy đất. Ăn xong đùi dê lớn, thưởng thức hoàng hôn tuyệt đẹp bên bờ biển, cảm giác này còn sướng hơn nghỉ dưỡng. Rảnh rỗi Đức Tử lại nhắm đến tấm da dê, có mùi thì rửa bằng nước biển, rồi căng lên giàn gỗ phơi nắng. Sau khi khô thì cạo sạch thịt thừa còn sót. Thế là có ngay một chiếc áo lông dê chính hiệu, khoác vào giữ ấm ngay tức thì. Cảm giác nhiệt độ cơ thể tăng vọt lên 49 độ, khí chất và diện mạo cũng nâng lên hẳn một bậc. Tất nhiên, phần vụn thừa cũng không lãng phí, mang đi làm mồi nhử cá thì tuyệt vời. Dưới đất chạy, dưới nước bơi, anh đều muốn bắt để tăng cơ hội thành công. Anh còn khiêng nhiều đá chặn ở lối vào, bởi khi thủy triều lên, cá bị sóng cuốn vào, đến lúc thủy triều rút, chúng sẽ mắc kẹt trong hốc san hô không thoát ra được. Bận rộn một hồi lâu, anh quyết định uống ít nước dừa bổ sung nước, uống liền mấy quả dừa. Biển đã bắt đầu có dấu hiệu rút nước, quay lại bãi bẫy xem thử, quả nhiên bắt được một con cá, vội mang về trại nấu canh cá. Cá nấu lửa lớn, thịt mềm tan,
ngay cả nước canh cũng thơm ngọt khác thường. Vài ngày nay thoải mái bổ sung đạm, khiến Đức Tử đầy tự tin. Anh bất chợt nghĩ muốn thử thách biển cả, thu gom được rất nhiều tre quanh đảo, tốn 6 tiếng chế tạo ra chiến thuyền e dè. Trước khi đi, anh leo lên đỉnh cao nhất của đảo, từ đây có thể nhìn thấy sóng biển cuồn cuộn. Trong đầm phá còn có bóng dáng cá mập. Ra khơi căng bùng tuy kích thích, nhưng cũng tiềm ẩn muôn vàn nguy hiểm. Trải qua một đêm đấu tranh tư tưởng, sáng dậy ăn miếng thịt dê lấy sức, rồi kiên quyết ra khơi thử thách. Một chiếc bè tre tạm bợ chính thức bước vào hành trình mạo hiểm. Nhưng vừa trượt ra chưa đến 500 mét, Đức Tử phát hiện sóng biển quá lớn, hoàn toàn không thể điều khiển hướng đi. Thà sống dai còn hơn chết oanh liệt. Thôi quay về cho lành. Hủy bỏ kế hoạch mạo hiểm, Đức Tử lại rảnh rỗi không việc gì làm. Dạo quanh thì phát hiện một cây xoài, dù còn xanh chưa chín nhưng anh vẫn muốn thử hương vị. Xanh lét thế này chắc chẳng ngon lắm, không chắc nên cắn thêm miếng nữa. Không ngờ xoài xanh quá cứng, trực tiếp làm gãy mất cái răng cửa. Đã không cho ăn thì càng phải ăn tiếp. Hôm nay nhất định phải bù đủ vitamin C. Quay lại trại, đơn giản làm nồi hải sản thập cẩm ngon tuyệt với cua to ăn kèm ốc nhỏ, thêm chút khoai môn tươi. Sinh tồn nơi hoang đảo bị Đức Tử biến thành kỳ nghỉ dưỡng. Dù mất một chiếc răng cửa, nhưng anh vẫn tin mình có thể sống sót lâu dài ở nơi này.